Chỉ trong vòng 6 tháng qua, giá bạc đã tăng vọt gần gấp đôi, một mức tăng trưởng mà ngay cả những nhà đầu tư lạc quan nhất cũng không dám mơ tới. Nhưng đó chưa phải là phần kỳ lạ nhất của câu chuyện. Cùng lúc đó, hàng tỷ đô la đang được rút ra khỏi các quỹ giao dịch hoán đổi, ETF, bạc lớn nhất thế giới. Dòng tiền chảy ra, nhưng giá lại tăng. Các kho dự trữ của sàn giao dịch hàng hóa lớn nhất thế giới COMEX tại New York đang chứng kiến lượng bạc vật chất sụt giảm với tốc độ chóng mặt. Và đây mới là đỉnh điểm của sự phi lý. Lãi suất để vay bạc vật chất trên thị trường Liên ngân hàng London có thời điểm đã chạm mức không tưởng, gần 40% một năm. 40%, con số này còn cao hơn cả lãi suất cho vay nặng lãi. Chuyện quái gì đang thực sự xảy ra trong hậu trường của thị trường kim loại quý? Tại sao những dữ liệu cơ bản nhất lại đang mâu thuẫn với nhau một cách trắng trợn như vậy? Đây có phải là dấu hiệu của một siêu chu kỳ hàng hóa mới, hay là một ván cờ thao túng tinh vi đang được dàn dựng bởi những thế lực mà chúng ta không thể nhìn thấy? Nhiều người nói về vàng, nhưng tôi tin rằng bạc mới chính là sân khấu thực sự, nơi vở kịch tài chính kịch tính nhất của thập kỷ này đang diễn ra. Và trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách từng lớp vỏ của vở kịch đó. Hãy ở lại đến cuối, vì manh mối quan trọng nhất, chi tiết kết nối tất cả những sự kiện điên rồ này lại với nhau, sẽ được tôi tiết lộ ở phần cuối cùng. Để hiểu được những gì đang xảy ra hôm nay, chúng ta cần quay ngược thời gian về cuối những năm 1970. Khi đó, có hai anh em nhà Hunt, Nelson Bunker và William Herbert, những người thừa kế của một đế chế dầu mỏ khổng lồ ở Texas. Họ tin rằng lạm phát phi mã do chính phủ gây ra sẽ phá hủy giá trị của đồng đô la, và chỉ có tài sản hữu hình, đặc biệt là bạc, mới là nơi trú ẩn an toàn. Nhưng họ không chỉ mua để trú ẩn, họ muốn kiểm soát toàn bộ thị trường. Trong suốt gần một thập kỷ, anh em nhà Hunt đã âm thầm tích lũy một lượng bạc vật chất và hợp đồng tương lai khổng lồ, ước tính chiếm tới hơn 1/3 tổng nguồn cung bạc toàn cầu lúc bấy giờ. Họ đã gần như thành công trong việc dồn thị trường vào chân tường. Giá bạc tăng từ 6 đô la một ounce lên đỉnh điểm gần 50 đô la vào tháng 1 năm 1980. Cả thế giới tài chính chao đảo, các ngành công nghiệp sử dụng bạc lao đao. Nhưng khi bạn thách thức cả hệ thống sẽ đáp trả. Sàn giao dịch COMEX, dưới áp lực từ các nhà quản lý, đã đột ngột thay đổi luật chơi. Họ ban hành quy tắc bạc số 7, chỉ cho phép các giao dịch thanh lý, đồng nghĩa với việc cấm các vị thế mua mới, và tăng yêu cầu ký quỹ lên mức cắt cổ. Nước đi này đã chặn đứng kế hoạch của anh em nhà Hunt. Không thể vay thêm tiền để duy trì vị thế, họ buộc phải bán tháo. Thị trường sụp đổ. Ngày 27 tháng 3 năm 1980, được biết đến với cái tên ngày thứ năm bạc, giá bạc đã lao dốc 50% chỉ trong một ngày. Anh em nhà Hunt phá sản, mất đi hàng tỷ đô la và để lại một bài học đắt giá cho bất kỳ ai muốn đối đầu với các thế lực tài chính có quyền thay đổi luật chơi. Câu chuyện này không chỉ là một giai thoại lịch sử, nó là một lời cảnh báo. Nó cho thấy thị trường bạc, với quy mô nhỏ hơn vàng rất nhiều, dễ bị tổn thương trước những hành vi thao túng và đầu cơ quy mô lớn như thế nào. Và câu hỏi mà chúng ta phải đặt ra bây giờ là liệu có phải lịch sử đang lặp lại? Nhưng lần này, những kẻ thao túng không phải là hai anh em tỷ phú dầu mỏ, mà là những tổ chức tài chính khổng lồ, những kẻ khổng lồ ngầm với những công cụ tinh vi hơn và hoạt động trong bóng tối. Và bây giờ, chúng ta sẽ đi vào trung tâm của vấn đề, phân tích 4 yếu tố chính đang hé lộ một cuộc chiến khốc liệt đang diễn ra trên thị trường bạc. Đầu tiên, hãy nói về sự phân tách giữa thị trường giấy và thị trường vật chất. Khi bạn mua một chứng chỉ quỹ ETF bạc như SLV, về lý thuyết, bạn đang sở hữu một phần trong kho bạc vật chất mà quỹ đó nắm giữ. Vì vậy, khi các nhà đầu tư rút tiền khỏi ETF, quỹ sẽ phải bán bạc vật chất ra thị trường, và theo logic, giá bạc phải giảm. Nhưng chúng ta lại đang thấy điều ngược lại. Hàng tỷ đô la chảy ra khỏi các quỹ ETF, nhưng giá bạc vật chất lại tăng như vũ bão. Điều này có nghĩa là gì? Nó cho thấy một sự mất niềm tin trầm trọng vào bạc giấy. Các nhà đầu tư lớn, những người thực sự hiểu cuộc chơi, họ không còn tin vào những chứng chỉ nữa. Họ đang bán những tờ giấy đó đi để đổi lấy kim loại thật, thứ họ có thể cầm trong tay. Đây là một cuộc chạy đua ngầm ra khỏi hệ thống tài chính hóa và quay trở lại với tài sản thực. Dòng tiền rút khỏi ETF không phải là dấu hiệu của sự yếu kém, mà chính là dấu hiệu cho thấy các tay chơi lớn đang tích cực rút bạc vật chất ra khỏi các kho dự trữ mà các quỹ này quản lý, làm cạn kiệt nguồn cung sẵn có trên thị trường.
Yếu tố thứ hai, và có lẽ là bằng chứng thuyết phục nhất cho một cuộc siết ép đang diễn ra, chính là mức lãi suất cho vay bạc lên tới 40%. Để hiểu điều này, bạn hãy tưởng tượng có một nhóm các tổ chức tài chính lớn đã đặt cược rằng giá bạc sẽ giảm. Họ làm điều này bằng cách bán khống, tức là họ vay bạc vật chất từ một nguồn khác, bán nó ra thị trường với hy vọng sẽ mua lại sau với giá rẻ hơn để trả nợ và hưởng chênh lệch. Đây là một chiến lược phổ biến. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu giá không giảm mà lại tăng vọt? Những kẻ bán khống sẽ thua lỗ nặng. Họ buộc phải mua lại bạc trên thị trường với bất kỳ giá nào để đóng vị thế và cắt lỗ. Khi một lượng lớn các vị thế bán khống cùng lúc phải mua vào, nó sẽ tạo ra một lực cầu khổng lồ, đẩy giá lên cao hơn nữa. Vòng lặp này được gọi là siết ép bán khống. Và mức lãi suất cho vay 40% chính là tín hiệu cầu cứu tuyệt vọng. Nó cho thấy nguồn cung bạc vật chất để cho vay đã cạn kiệt đến mức những kẻ bán khống sẵn sàng trả một cái giá cắt cổ chỉ để có được kim loại trả nợ, trì hoãn sự sụp đổ của mình. Câu hỏi là, ai có đủ sức mạnh và tiền bạc để dồn những tổ chức khổng lồ này vào chân tường? Đó không thể là các nhà đầu tư nhỏ lẻ. Đây chắc chắn là một cuộc đối đầu giữa những cá voi tài chính. Một bên đang cố gắng giữ giá bạc ở mức thấp thông qua các hợp đồng giấy, và một bên đang âm thầm tích lũy toàn bộ bạc vật chất để bóp nghẹt đối thủ. Bạn có nhận ra sự tương đồng với câu chuyện của anh em nhà Hunt không? Chỉ khác là lần này, quy mô và mức độ tinh vi đã lớn hơn rất nhiều. Tiếp theo, yếu tố thứ ba là câu chuyện hai mặt của bạc, kim loại công nghiệp và kim loại tiền tệ. Trong nhiều năm, người ta chỉ coi bạc là vàng của người nghèo. Nhưng giờ đây, vai trò công nghiệp của nó đang trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Bạc là vật liệu có tính dẫn điện tốt nhất trong tất cả các kim loại. Nó không thể thiếu trong việc sản xuất tấm pin năng lượng mặt trời, xe điện, thiết bị điện tử 5G và hàng loạt công nghệ xanh khác. Và câu chuyện thậm chí không dừng lại ở đó. Hãy nghĩ về tương lai xa hơn một chút, kỷ nguyên của xe điện tự lái và thậm chí là ô tô bay cá nhân, Eptons. Những phương tiện này, về cơ bản là những siêu máy tính biết bay, sẽ đòi hỏi một lượng khổng lồ các linh kiện điện tử, cảm biến và hệ thống pin hiệu suất cao. Và trái tim của tất cả những công nghệ đó là gì? Lại chính là bạc. Cuộc cách mạng năng lượng sạch và giao thông thông minh toàn cầu đang tạo ra một cơn khát bạc theo cấp số nhân. Một cơn khát mà sản lượng khai thác hiện tại không thể nào đáp ứng nổi. Đây chính là lớp vỏ bọc hoàn hảo. Những kẻ khổng lồ ngầm đang tận dụng câu chuyện về nhu cầu công nghiệp để hợp lý hóa việc giá bạc tăng. Nhưng mục tiêu thực sự của họ sâu xa hơn thế. Họ biết rằng khi nguồn cung vật chất bị siết chặt bởi nhu cầu công nghiệp, bất kỳ cú sốc nào về nhu cầu đầu tư cũng sẽ khiến thị trường bùng nổ. Nhu cầu công nghiệp là mồi lửa, nhưng chính sự hoảng loạn và nhu cầu trú ẩn an toàn của các nhà đầu tư mới là thùng thuốc súng. Khi mọi người nhận ra rằng không còn đủ bạc vật chất cho tất cả, một cuộc tranh mua sẽ bắt đầu, và đó là lúc những kẻ đã tích lũy bạc từ trước sẽ gặt hái thành quả. Và cuối cùng, manh mối vĩ mô kết nối tất cả những điều này lại, tỷ lệ vàng bạc. Đây là một chỉ số đơn giản, cho chúng ta biết cần bao nhiêu ounce bạc để mua được một ounce vàng. Trong lịch sử, tỷ lệ trung bình dao động quanh mức 40 đến 60. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, tỷ lệ này đã có lúc vượt ngưỡng 80, thậm chí 90, cho thấy bạc đang bị định giá cực kỳ thấp so với vàng. Nhưng hiện tại, tỷ lệ này đang giảm xuống một cách nhanh chóng. Điều này có nghĩa là bạc đang tăng giá nhanh hơn vàng rất nhiều. Trong các chu kỳ tăng giá của kim loại quý, bạc thường có xu hướng khởi đầu chậm hơn vàng. Nhưng một khi nó đã bắt đầu chạy, nó sẽ chạy nhanh và mạnh hơn rất nhiều. Việc tỷ lệ vàng bạc sụt giảm mạnh mẽ chính là tín hiệu cho thấy chúng ta đang bước vào giai đoạn tăng tốc của một thị trường giá lên mới. Những kẻ khổng lồ ngầm hiểu rất rõ quy luật này. Họ đã sử dụng giai đoạn bạc bị định giá thấp để tích lũy, và bây giờ họ đang bắt đầu châm ngòi cho một cú bứt phá lịch sử. Vậy bức tranh toàn cảnh là gì? Chúng ta có một thị trường bạc giấy đang bị bán tháo, trong khi bạc thật đang được tích cực rút khỏi các kho dự trữ. Chúng ta có một cuộc siết ép bán khống quy mô lớn đang diễn ra, thể hiện qua mức lãi suất cho vay phi lý. Chúng ta có một câu chuyện nền tảng vững chắc về nhu cầu công nghiệp bùng nổ đang làm cạn kiệt nguồn cung. Và cuối cùng, chúng ta có một chỉ báo lịch sử đang xác nhận rằng con sóng bạc chỉ vừa mới bắt đầu. Tất cả những điều này không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Đây là những mảnh ghép của một kế hoạch được tính toán kỹ lưỡng, một ván cờ được dàn dựng bởi những bộ óc tài chính sừng sỏ nhất thế giới. Vậy chúng ta đã thấy gì qua hơn 11 phút phân tích vừa rồi? Không chỉ là những con số nhảy múa trên màn hình,
mà là một cuộc chiến quyền lực thực sự. Một cuộc chiến giữa tài sản giấy và tài sản thực. Một cuộc chiến giữa những kẻ muốn thao túng giá xuống bằng các công cụ phái sinh phức tạp và những kẻ đang âm thầm rút cạn nguồn cung vật chất khỏi hệ thống. Thị trường bạc không còn đơn thuần là câu chuyện của cung và cầu nữa. Nó đã trở thành một sàn đấu, một biểu tượng cho sự rạn nứt trong hệ thống tài chính toàn cầu. Những kẻ khổng lồ ngầm không lộ diện, nhưng dấu chân của họ ở khắp mọi nơi, trong những dòng tiền rút khỏi ETF, trong mức lãi suất cho vay bạc và trong sự cạn kiệt của các kho dự trữ COMEX. Thông điệp cốt lõi ở đây là gì? Trong một thế giới đầy biến động, nơi giá trị của tiền tệ ngày càng bị xói mòn, cuộc săn lùng các tài sản hữu hình, những thứ không thể bị in ra, sẽ ngày càng trở nên khốc liệt. Bạc, với vai trò kép vừa là tiền tệ, vừa là kim loại công nghiệp không thể thiếu cho tương lai, đang nằm ở tâm điểm của cơn bão đó. Vở kịch này có thể sẽ còn nhiều diễn biến bất ngờ, nhiều cú sốc, nhưng xu hướng dài hạn đã được định hình. Việc hiểu rõ ai đang thực sự kiểm soát cuộc chơi không phải để chúng ta tham gia vào những canh bạc rủi ro, mà là để chúng ta nhận thức được những rủi ro và cơ hội to lớn đang tiềm ẩn ngay trước mắt. Đầu tư không bao giờ là trò may rủi, mà là một cuộc chơi của tri thức và sự thấu hiểu. Nhìn thấu những gì đang diễn ra đằng sau các tiêu đề tin tức chính là lợi thế cạnh tranh lớn nhất của bạn. Những phân tích như thế này không chỉ nói về bạc, mà còn nói về cách dòng tiền thông minh đang vận hành, về cách các thị trường bị thao túng và về cách bảo vệ tài sản của bạn trong một môi trường bất ổn. Nếu bạn muốn tiếp tục cùng tôi giải mã những ván cờ tài chính phức tạp, để không chỉ là người quan sát mà còn là một nhà đầu tư thông thái, hãy đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Bởi vì trong thế giới tài chính, thông tin chính là sức mạnh, và người có thông tin chuẩn xác nhất sẽ là người chiến thắng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, và hẹn gặp lại trong những video phân tích chuyên sâu tiếp theo.